Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay là Plus sẽ tiếp tục chuyên mục hiểu về các điều khoản ISO 9001. Có đồng ý không nào? Ok luôn. Hôm trước tôi đã học được 4.1 rồi. Trong tay tôi đã có hai công cụ, đó là SWOT và Pesto. Thế hôm nay là dạy mọi người cái gì đấy nhỉ? Thì chúng ta sẽ tiếp tục điều khoản 4.2 thôi. Điều khoản 4.2 là gì thế? Đó là điều khoản hiểu về nhu cầu và mong đợi của các bên quan tâm. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Để hiểu được 4.2 này, trước hết bạn phải biết bên quan tâm là gì cái đã. Bên quan tâm đó là các bên, các tổ chức có rủi ro đáng kể nếu nhu cầu và mong đợi của họ không được đáp ứng. Bên quan tâm à? Hình như ông đã làm một video nói về nó rồi đấy. Đúng rồi. Các phần thuật ngữ và chuyên môn thì mình đã làm rất nhiều các video ở trong playlist các định nghĩa cần phải biết. Vì lý. Do vậy các bạn có thể tham khảo trong playlist này để có thể hiểu hơn về các thuật ngữ, nhất là thuật ngữ bên quan tâm. Yêu cầu của 4.2 này về bên quan tâm đối với tổ chức là như thế nào nhỉ? Đọc theo tiêu chuẩn nhé. Do có các tác động này hoặc tác động tiềm ẩn tới khả năng tổ chức trong việc cung ứng nhất quán các sản phẩm để đáp ứng các yêu cầu khách hàng và các yêu cầu luật định và chế định thích hợp. Giải thế ông ơi. Cụ thể câu này nói là gì thế? Bản chất nó là câu khẳng định lại cái định nghĩa về bên quan tâm ở 4.2 này là gì. Nên mọi người có thể bỏ qua cái câu này nếu mà đã hiểu bên quan tâm là gì rồi. Còn yêu cầu dành cho 4.2 đó là ý A và ý B nhé. Ý A nó bắt bạn xác định bên quan tâm là ai, tức là bắt bạn phải đi tìm câu trả lời cho câu hỏi who. Còn ý B, sau khi bạn tìm được các bên quan tâm này là ai rồi thì phải xác định họ cần gì, tức là trả lời cho câu hỏi what, cần cái gì. Và ý dưới cùng của phần 4.2 này đó là yêu cầu các bạn phải theo dõi và xem xét các thông tin đó. Nghĩa là các bạn phải trả lời cho câu hỏi how to monitor. Thế là xong điều khoản 4.2 rồi. Ông ơi, giải thích lần lượt nhé. Như này nhanh quá, tôi vẫn chưa hiểu lắm. Ok. Vậy thì cứ từ từ để khoai nhừ nhá. Mình sẽ giải thích lần lượt các ý cho mọi người. Ý A, bên quan tâm có liên quan tới hệ thống quản lý chất lượng. Tức là sao? Đối với nhiều tổ chức thì không chỉ riêng có hệ thống quản lý chất lượng ISO 9001 mà họ có cả hệ thống về quản lý môi trường theo ISO 14000, hệ thống quản lý công nghệ thông tin tài sản ISO 27000 hoặc là hệ thống quản lý năng lượng ISO 50000, vân vân và vân vân. Nhiều hệ thống quản lý trong công ty nhỉ? Đúng vậy. Cho nên để tránh nhầm lẫn và chồng chéo với các hệ thống được vận hành trong công ty thì tiêu chuẩn ISO 9001 chỉ quan tâm đến các bên quan tâm liên quan đến hệ thống quản lý chất lượng thôi nhé. Còn những ông nào mà không ảnh hưởng đến thì thôi, bỏ qua nó đi cho rảnh nợ. Ví dụ được không La? Lấy ví dụ nhé. Ở thời học sinh chẳng hạn, kiểu như bạn học trên lớp ấy, có mục tiêu là phải được học sinh giỏi ở kỳ này chẳng hạn. Bạn sẽ phải xác định các bên quan tâm, đó là thầy cô giáo này, bạn bè này, lớp học, gia sư, những cái mà liên quan và tác động trực tiếp đến học lực của bạn. Mà học lực tốt thì kiểu gì chả được học sinh giỏi. Do đó những người vừa kể sau ấy thì họ chính là những bên quan tâm ảnh hưởng đến mục tiêu của bạn và phải xác định được họ. Còn mấy cái bà bán đồ vật này, cửa hàng ăn nhanh này, rồi cửa hàng quần áo chẳng hạn ở trước cổng trường ấy, nó cũng ảnh hưởng đến bạn ở một khía cạnh nào đó. Cơ mà nó không liên quan gì đến mục tiêu trở thành một học sinh giỏi của bạn thì đương nhiên là bạn chả cần quan tâm đến nó rồi, bỏ qua đi nhé. Đối với tổ chức doanh nghiệp thì bên quan tâm chia ra làm hai loại, đó là bên quan tâm nội bộ và bên quan tâm bên ngoài. Bên quan tâm nội bộ bao gồm những người sau đây: người lao động này, công đoàn này, công nhân này, quản lý này, lãnh đạo cao nhất này, các phòng ban chỉ đạo, chủ tịch hội đồng, nhà cung cấp, vân vân. Đó là những bên quan tâm nội bộ điển hình nhưng không giới hạn đâu nhé. Tùy thuộc vào tổ chức của bạn thì xác định được những cái bên quan tâm phù hợp. Còn đối với ngoại bộ, tức là bên ngoài thì sao? Thì ở đây thì bên quan tâm mà ở bên ngoài ấy,
thì sẽ thường là cộng đồng này, cộng đồng dân cư sống ngay đấy này, xã, phường, huyện, địa phương gì đó, cơ quan hành chính các cấp, truyền thông, các nhóm đặc thù, cơ quan pháp luật như thuế, bảo hiểm, xã hội, các thứ chẳng hạn. Bên quan tâm cũng nhiều nhỉ, là Đúng rồi, doanh nghiệp quy mô càng lớn này, mối quan hệ càng nhiều này, các ngành kinh doanh đa dạng, càng có nhiều bên quan tâm được xác định ở đây. thì xác định xong các bên quan tâm này xong thì sẽ phải xác định nhu cầu và mong đợi của họ phải không? Đúng rồi, ý B có nói rõ đây này. Chúng ta phải tìm được các yêu cầu của bên quan tâm này. Tức là phải biết họ muốn gì này, thích gì này, phấn khích với điều gì này, cái gì này, làm việc gì mà họ cảm thấy họ rất thích thú. Trở lại ví dụ vừa nãy, bạn có thể thấy bạn muốn được học sinh giỏi trong kỳ này thì chắc chắn học lực của bạn phải tăng lên phải không? Trong lớp giả dụ có một thằng học rất giỏi, nếu như nó mà kèm bạn mỗi ngày 1 tiếng thôi thì chắc chắn trình độ của bạn rất là lên cao. Các bạn thằng học giỏi kia không dễ gì bảo nó kèm bạn chút nào. Tình cờ bạn biết được nó rất thích truyện tranh Conan chẳng hạn, thế là bạn mua cả một bộ truyện tranh cho nó mượn. Sau đó nó có tình cảm và rất là thoải mái dạy và kèm bạn. Kết quả sau đó thì học lực của bạn lên, rồi kiểu gì cũng sẽ được mục tiêu đó là trở thành học sinh giỏi. Ồ, vậy thì xác định được cái nhu cầu mong đợi của các bên quan tâm rất là quan trọng ở đây. Nó quyết định đến sự thành bại của mục tiêu chất lượng đấy nhỉ? Đúng thế. Còn yêu cầu phía cuối của đoạn 4.2 này, nó sẽ bắt tổ chức phải theo dõi và xem xét à? Thực ra trong bộ tiêu chuẩn ISO 9001 này, đa phần điều khoản nào cũng có yêu cầu theo dõi và xem xét. Vì ISO 9001 vận hành theo công cụ PDCA mà. Chữ C đó chính là phần check kiểm tra, tức là theo dõi các vấn đề và đo lường các vấn đề đấy. Câu hỏi cho phần theo dõi là how này thì bạn phải đưa ra được những bằng chứng chứng minh được rằng bạn theo dõi các yêu cầu của các bên quan tâm này là như thế nào. Đó có thể là những buổi họp này, những buổi hội thảo này với các bên quan tâm, hồ sơ bảng biểu công ty. Như vậy là mình đã trình bày xong về các yêu cầu của 4.2 này rồi đấy. Ồ, vậy thì tôi sẽ chốt lại điều khoản 4.2 này hộ ông nhé. Điều khoản 4.2 này sẽ bắt tổ chức phải xác định bên quan tâm là ai. Tức là câu hỏi who. Bên quan tâm này có các yêu cầu này, nhu cầu mong đợi gì. Đó là câu hỏi what. Và cuối cùng tổ chức chúng ta phải theo dõi này, xem xét nó như thế nào này. Thì câu hỏi ở đây là how. Chuẩn rồi đấy. Như vậy là mình đã tóm tắt cho các bạn và giải thích các yêu cầu ở 4.2 này rồi. Còn giải pháp và đối sách cho 4.2 này thì sẽ cần một vài công cụ và cách làm đặc biệt. Mình sẽ trình bày nó ở các video sau. Hãy ấn theo dõi kênh để không bỏ lỡ nhé. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah.